100 lời vàng Phật dạy ứng dụng vào cuộc sống hiện đại thời nay. 1. Hạnh phúc không nằm ở việc có thật nhiều, mà ở chỗ biết đủ với những gì mình đang có. 2. Đừng chờ có điều kiện mới thương yêu, hãy thương yêu ngay trong những khoảnh khắc bình dị. 3. Nỗi khổ lớn nhất không phải thiếu tiền, mà là thiếu an lạc trong tâm. 4. Khi tâm bạn an, mọi sóng gió ngoài đời cũng trở nên nhẹ nhàng. 5. Tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà vì trái tim bạn cần được tự do. 6. Mỗi sáng thức dậy, hãy thầm biết ơn vì mình còn có một ngày để sống. 7. Bạn không thể thay đổi gió, nhưng có thể điều chỉnh cánh buồm đời mình. 8. Đừng để sự giận dữ điều khiển bạn, nó giống như lửa đốt chính người cầm giữ. 9. Một nụ cười chân thành có thể làm tan biến u ám trong lòng người khác. 10. Lời nói dịu dàng là món quà không mất tiền mà có giá trị vô lượng. 11. Người giàu không phải là người có nhiều, mà là người biết đủ. 12. Mỗi khi muốn phán xét ai, hãy tự hỏi mình đã hoàn hảo chưa. 13. Đời người ngắn lắm, hãy sống sao để hôm nay không hối tiếc ngày mai. 14. Yêu thương không giữ lại cho riêng mình, càng cho đi càng đầy thêm. 15. Khi tâm an, mọi hoàn cảnh đều là thiên đường, khi tâm loạn, chốn nào cũng thành địa ngục. 16. Khổ đau không phải kẻ thù, mà là bài học giúp ta trưởng thành. 17. Người biết lắng nghe luôn được thương quý, vì họ mang lại bình yên. 18. Hãy tập nhìn sự vật như nó vốn là, không thêm bớt bởi thành kiến. 19. Mọi sự so sánh đều lấy đi niềm vui bạn đang có. 20. Đừng chạy theo cái chưa tới, cũng đừng tiếc nuối cái đã qua, hãy sống trọn vẹn giây phút này. 21. Một lời ác độc có thể phá hủy tình thân bao năm, một lời thiện lành có thể hàn gắn vết thương sâu. 22. Đời là vô thường, nên đừng chần chừ khi có thể làm điều tốt. 23. Thất bại không đáng sợ là không đứng dậy sau thất bại. 24. Đừng tìm bình an ở nơi ồn ào, hãy tìm trong chính trái tim mình. 25. Người biết tu tâm không chỉ giữ giới, mà còn gieo hạt từ bi cho đời. 26. Sự giận dữ là chiếc cùm khóa chặt tự do trong tâm bạn. 27. Muốn hạnh phúc, hãy bớt mong cầu và tăng thêm sẻ chia. 28. Mỗi bông hoa nở là một lời nhắc cái đẹp đến từ sự tĩnh lặng. 29. Người hiền lành không yếu đuối, đó là sức mạnh được chế ngự bởi trí tuệ. 30. Chỉ khi lặng yên, ta mới nghe rõ tiếng gọi của tâm hồn. 31. Đừng xem thường việc thiện nhỏ, vì một giọt nước cũng có thể làm đầy bình. 32. Người gieo nhân ác khó tránh quả khổ, đó là luật tự nhiên như bóng theo hình. 33. Biết ơn cha mẹ chính là cách tu phúc sâu dày nhất. 34. Đời không cần ta hoàn hảo, chỉ cần ta chân thật và từ bi. 35. Người trí không chạy theo tranh cãi, họ chọn im lặng để giữ hòa khí. 36. Sự giàu sang chân thật là giàu tình thương và lòng rộng mở. 37. Tâm tham giống như chiếc hố sâu, càng lấp càng không đầy. 38. Một bữa cơm giản dị trong yêu thương quý hơn cao lương trong oán giận. 39. Ai sống thiện lành thì dù đi đâu cũng được an vui. 40. Đời người là quán trọ, ta chỉ là kẻ lữ khách dừng chân. 41. Nếu không làm chủ được miệng lưỡi, thì chính lời mình nói sẽ trở thành dao cắt. 42.
Khi ta sống giản đơn, niềm vui lại càng sâu sắc. 43. Của cải tích lũy không giữ được lâu, nhưng phúc đức thì truyền mãi. 44. Thân này chẳng phải của ta, chỉ là mượn đất, nước, gió, lửa mà thôi. 45. Sống tử tế, dẫu không ai biết, vẫn là niềm hạnh phúc thầm kín. 46. Mỗi hành động thiện là viên gạch xây dựng thế giới hòa bình. 47. Nỗi khổ của bạn phần lớn đến từ cách bạn nhìn vấn đề, không phải bản thân vấn đề. 48. Khi còn trẻ, hãy gieo hạt thiện, khi về già sẽ gặt mùa an vui. 49. Người biết cho đi sẽ không bao giờ nghèo khó trong tâm hồn. 50. Đời này vô thường, hãy yêu thương nhau khi còn có thể. 51. Lắng nghe người khác là trao cho họ niềm tin và sự chữa lành. 52. Người trí không cầu sống lâu mà cầu sống ý nghĩa. 53. Oán hận giống như uống thuốc độc rồi chờ người khác chết. 54. Khi thấy lỗi người, hãy soi lại chính mình để học điều sửa sai. 55. Tiền bạc mất có thể kiếm lại, niềm tin mất thì khó phục hồi. 56. Người biết chấp nhận khổ đau mới có thể mỉm cười thật sự. 57. Đừng níu kéo điều đã qua, đừng cưỡng cầu điều chưa đến. 58. Mỗi ngày bớt một chút tham, sân si là thêm một bước về phía bình yên. 59. Người tu không phải là người ta đời, mà là người sống giữa đời mà không bị đời cuốn đi. 60. Khi lòng bạn tràn đầy biết ơn, mọi khổ đau đều hóa nhẹ. 61. Đừng tìm kiếm an lạc trong vật chất, vì chỉ có tâm từ bi mới đem lại an vui thật sự. 62. Khi biết lắng nghe chính mình, bạn cũng sẽ dễ dàng lắng nghe người khác. 63. Sống tử tế không khiến bạn giàu có ngay, nhưng sẽ khiến bạn thanh thản cả đời. 64. Nỗi buồn giống như bóng tối, chỉ cần một ánh sáng của niềm tin là tan biến. 65. Đừng cố kiểm soát mọi thứ, vì vô thường luôn nhắc ta rằng đời không theo ý mình. 66. Người có trí tuệ thấy hạnh phúc ngay trong từng hơi thở. 67. Lời nói yêu thương hôm nay có thể trở thành nguồn động lực cả đời cho ai đó. 68. Khi bạn học cách buông bỏ, bạn sẽ nhận ra mình thật sự giàu có. 69. Đừng chờ có nhiều mới cho đi, vì một nụ cười, một lời an ủi cũng là bố thí. 70. Người sống khiêm hạ giống như dòng sông, càng chảy xa càng lặng lẽ sâu rộng. 71. Một bữa cơm trong an lành quý hơn vạn mâm cao cổ đầy mà đầy phiền não. 72. Mỗi khi nổi giận, hãy hít một hơi thật sâu và nhớ mình đang muốn hạnh phúc hay muốn khổ đau. 73. Người biết thương yêu bản thân chân thật thì mới biết thương yêu người khác. 74. Đời không khổ vì việc lớn, mà khổ vì ta cứ ôm những việc nhỏ vào lòng. 75. Khi bạn gieo hạt từ bi, hoa hạnh phúc sẽ nở trong đời bạn. 76. Thay vì mong cầu thế giới tốt đẹp, hãy bắt đầu bằng chính hành động thiện nhỏ hôm nay. 77. Sống chậm lại để thấy mỗi ngày đều là phép màu. 78. Một tâm hồn thanh tịnh là nơi trú ngụ an toàn nhất. 79. Người khôn ngoan không phải là người nói nhiều, mà là người biết nói đúng lúc. 80. Hãy để trái tim dẫn đường, nhưng nhớ soi sáng bằng trí tuệ. 81. Tâm bạn thế nào, thế giới bạn nhìn thấy sẽ như vậy. 82. Đừng sợ cô đơn, vì đôi khi chỉ có tĩnh lặng mới giúp bạn gặp chính mình.
Đảm 13. Người hay than trách thì khổ đau nối dài, người biết chấp nhận thì khổ đau lắng dịu. Đảm 14. Tình thương không cần phô trương, chỉ cần âm thầm nhưng bền bỉ. Đảm 15. Người có tâm rộng mở sẽ luôn cảm thấy đủ đầy. Đảm 16. Hãy tập mỉm cười với nghịch cảnh, vì chúng cũng là thầy dạy ta trưởng thành. Đảm 17. Hạnh phúc không đến từ việc chiếm hữu, mà từ khả năng sẻ chia. Đảm 18. Đừng tìm bình yên ở tương lai, hãy nuôi dưỡng nó trong hiện tại. Đảm 19. Người biết trân trọng phút giây này là người giàu có nhất. 90. Mỗi buổi sáng là một khởi đầu mới, đừng để quá khứ níu giữ bạn. 91. Đời người như bóng mây trôi, hãy sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. 92. Người có lòng từ bi đi đến đâu cũng mang lại ánh sáng. 93. Khi tâm sáng, đường đi nào cũng thấy rõ ràng. 94. Đừng mong thế giới không còn sóng gió, hãy học cách chèo thuyền trong bão tố. 95. Người buông bỏ hận thù mới có thể nắm lấy hạnh phúc. 96. Đừng xem nhẹ lời hứa, vì niềm tin một khi gãy vỡ khó hàn gắn. 97. Người biết tri ân luôn được bình an, vì họ thấy điều gì cũng đáng quý. 98. Khi sống chân thật, bạn không cần sợ hãi bất cứ ai. 99. Đời người ngắn ngủi, hãy để lại dấu ấn bằng lòng từ và hành thiện. 100. Niết bàn không ở đâu xa, mà ở trong tâm biết yêu thương và an trú hiện tại. Lời vàng Phật dạy, ý nghĩa ứng dụng. 61. Đừng tìm kiếm an lạc trong vật chất, vì chỉ có tâm từ bi mới đem lại an vui thật sự. Vật chất có thể thỏa mãn nhu cầu trước mắt, nhưng tâm từ bi mới là kho báu vô giá. Khi ta biết yêu thương và sẻ chia, ta tự nhiên cảm thấy an lạc mà không một món đồ nào có thể mang lại. 62. Khi biết lắng nghe chính mình, bạn cũng sẽ dễ dàng lắng nghe người khác. Nhiều khi chúng ta sống vội vã đến mức không nghe được tiếng lòng mình. Chỉ khi ta dừng lại, hiểu mình đang đau, đang vui, đang cần gì, ta mới thật sự mở lòng cảm thông với người khác. 63. Sống tử tế không khiến bạn giàu có ngay, nhưng sẽ khiến bạn thanh thản cả đời. Tử tế không phải là một khoản đầu tư để mong hồi đáp, mà là một lối sống. Người tử tế có thể không giàu về tiền bạc, nhưng họ luôn giàu niềm vui và sự bình an trong tâm. 64. Nỗi buồn giống như bóng tối, chỉ cần một ánh sáng của niềm tin là tan biến. Bóng tối không thể xua bóng tối, chỉ có ánh sáng mới làm được. Cũng vậy, ta không thể xua nỗi buồn bằng oán trách hay sợ hãi, mà cần thắp lên niềm tin và hy vọng để soi sáng. 65. Đừng cố kiểm soát mọi thứ, vì vô thường luôn nhắc ta rằng đời không theo ý mình. Mọi việc đều thay đổi, không có gì là chắc chắn mãi mãi. Khi ta chấp nhận vô thường, ta học được cách buông bỏ sự kiểm soát vô ích và sống tự do hơn. 66. Người có trí tuệ thấy hạnh phúc ngay trong từng hơi thở. Chỉ cần dừng lại và thở thật sâu, ta đã tiếp xúc được với sự sống mầu nhiệm. Hạnh phúc không phải là một cái đích xa xôi, mà hiện hữu ngay trong hơi thở bình yên này. 67. Lời nói yêu thương hôm nay có thể trở thành nguồn động lực cả đời cho ai đó. Một câu nói chân thành có thể thay đổi số phận một con người. Hãy cẩn trọng với lời mình thốt ra, vì đôi khi chỉ một câu khích lệ cũng đủ giúp ai đó vượt qua bóng tối cuộc đời. 68. Khi bạn học cách buông bỏ, bạn sẽ nhận ra mình thật sự giàu có. Ta khổ vì nắm giữ quá nhiều, buông bỏ
không có nghĩa là mất đi, mà là mở ra khoảng trống để niềm vui và sự tự do bước vào. Người biết buông bỏ chính là người tự do nhất. 69. Đừng chờ có nhiều mới cho đi, vì một nụ cười, một lời an ủi cũng là bố thí. Bố thí không nhất thiết phải là tiền bạc hay vật chất. Một nụ cười, một câu nói dịu dàng, một cái nắm tay an ủi cũng là món quà vô giá, đủ để cứu rỗi một trái tim đang buồn khổ. 70 người sống khiêm hạ, giống như dòng sông, càng chảy xa càng lặng lẽ sâu rộng. Người khiêm nhường không khoe khoang, nhưng sức ảnh hưởng của họ lan tỏa bền bỉ như sông nước, càng âm thầm, càng sâu sắc và càng làm mát lành cho cuộc đời. 71. Một bữa cơm trong an lành quý hơn vạn mâm cao cổ đầy mà đầy phiền não. Ăn ngon không bằng ăn trong bình yên. Một bữa cơm giản dị nhưng chan chứa yêu thương sẽ nuôi dưỡng tâm hồn, trong khi tiệc tùng xa hoa nhưng đầy tranh chấp chỉ làm ta thêm mệt mỏi. 72. Mỗi khi nổi giận, hãy hít một hơi thật sâu và nhớ mình đang muốn hạnh phúc hay muốn khổ đau. Giận dữ là kẻ cướp niềm vui nhanh nhất. Khi biết dừng lại để thở, ta có thể quay về với sự sáng suốt, chọn giữ bình an thay vì nuôi dưỡng ngọn lửa sân hận. 73. Người biết thương yêu bản thân chân thật thì mới biết thương yêu người khác. Thương yêu bản thân không phải là ích kỷ, mà là chăm sóc cho tâm hồn và thân thể mình lành mạnh. Chỉ khi có nội lực, ta mới đủ khả năng yêu thương người khác một cách bền vững. 74. Đời không khổ vì việc lớn, mà khổ vì ta cứ ôm những việc nhỏ vào lòng. Nhiều khi những điều nhỏ nhặt lại làm ta đau khổ nhiều hơn cả biến cố lớn. Nếu biết buông bỏ chuyện vụn vặt, ta sẽ thấy đời nhẹ nhàng hơn rất nhiều. 75. Khi bạn gieo hạt từ bi, hoa hạnh phúc sẽ nở trong đời bạn. Từ bi là mảnh đất màu mỡ. Mỗi hành động thiện, mỗi lời nói lành giống như gieo một hạt giống tốt, và chắc chắn một ngày nào đó hoa trái ngọt ngào sẽ nở đầy cuộc đời ta. 76. Thay vì mong cầu thế giới tốt đẹp, hãy bắt đầu bằng chính hành động thiện nhỏ hôm nay. Một xã hội an vui không tự nhiên mà có, nó được tạo nên từ những hành động thiện lành nhỏ bé mỗi ngày. Khi mỗi người sống tử tế, thế giới này tự khắc sẽ tươi đẹp hơn. 77. Sống chậm lại để thấy mỗi ngày đều là phép màu. Khi đi quá nhanh, ta chỉ thấy áp lực và bon chen. Nhưng khi dừng lại, ta mới nhận ra hít thở cũng là một món quà, ánh nắng cũng là kỳ diệu, và từng khoảnh khắc đời thường đều đáng trân trọng. 78. Một tâm hồn thanh tịnh là nơi trú ngụ an toàn nhất. Trong cuộc sống nhiều biến động, ta không thể tìm thấy nơi nào an toàn tuyệt đối bên ngoài. Chỉ khi tâm tĩnh lặng, ta mới có một ngôi nhà bình an để quay về bất cứ lúc nào. 79. Người khôn ngoan không phải là người nói nhiều, mà là người biết nói đúng lúc. Lời nói nếu không đúng lúc có thể trở thành gánh nặng. Người trí tuệ biết khi nào nên im lặng, khi nào nên cất lời, để lời nói trở thành phương thuốc chứ không phải vết thương. 80. Hãy để trái tim dẫn đường, nhưng nhớ soi sáng bằng trí tuệ. Tình thương là ngọn lửa ấm áp, nhưng nếu không có trí tuệ, nó có thể làm ta mù quáng. Khi tình thương đi cùng trí tuệ, nó sẽ trở thành sức mạnh chữa lành cho chính ta và cho người. 81. Tâm bạn thế nào, thế giới bạn nhìn thấy sẽ như vậy. Nếu tâm đầy giận dữ, thế giới sẽ toàn gai góc. Nếu tâm đầy tình thương, thế giới sẽ tràn ngập hoa thơm. Cách ta nhìn chính là cách ta sống. 82. Đừng sợ cô đơn,
vì đôi khi chỉ có tĩnh lặng mới giúp bạn gặp chính mình. Cô đơn không hẳn là nỗi khổ, nó có thể là món quà. Trong tĩnh lặng, ta lắng nghe bản thân, chữa lành vết thương và nuôi dưỡng nội lực. 83. Người hay than trách thì khổ đau nối dài, người biết chấp nhận thì khổ đau lắng dịu. Than trách chỉ làm ta kiệt sức, chấp nhận không phải là buông xuôi mà là thái độ bình an để có thể tìm giải pháp trong sáng suốt. 84. Tình thương không cần phô trương, chỉ cần âm thầm nhưng bền bỉ. Một sự quan tâm lặng lẽ, một cử chỉ nhỏ thường giá trị hơn ngàn lời nói hoa mỹ. Tình thương chân thật không cần rêu rao nhưng luôn tỏa sáng. 85. Người có tâm rộng mở sẽ luôn cảm thấy đủ đầy. Khi ta mở lòng, ta thấy niềm vui trong sự thành công của người khác, thấy hạnh phúc ngay trong sự chia sẻ. Càng rộng mở, ta càng thấy mình chẳng thiếu thốn điều gì. 86. Hãy tập mỉm cười với nghịch cảnh, vì chúng cũng là thầy dạy ta trưởng thành. Nghịch cảnh giống như bài kiểm tra để ta rèn luyện. Thay vì oán trách, hãy học từ nó. Khi ta mỉm cười được với khó khăn, ta đã chiến thắng chính mình. 87. Hạnh phúc không đến từ việc chiếm hữu, mà từ khả năng sẻ chia. Có thể bạn sở hữu rất nhiều, nhưng nếu chỉ giữ cho riêng mình thì tâm vẫn trống rỗng. Khi ta cho đi, hạnh phúc liền nhân đôi và lan tỏa. 88. Đừng tìm bình yên ở tương lai, hãy nuôi dưỡng nó trong hiện tại. Nếu luôn chờ ngày mai để hạnh phúc, ta sẽ mãi sống trong mong đợi. Bình yên chỉ có thật khi ta biết sống trọn vẹn giây phút này. 89. Người biết trân trọng phút giây này là người giàu có nhất. Tất cả những gì ta có thật sự chỉ là giây phút hiện tại. Ai biết tận hưởng và biết ơn giây phút này thì người đó đang sống một đời giàu sang thực sự. 90. Mỗi buổi sáng là một khởi đầu mới. Đừng để quá khứ níu giữ bạn. Quá khứ có thể đầy vết thương, nhưng nó đã qua rồi. Mỗi sớm mai là cơ hội để ta làm mới chính mình, sống một ngày mới đầy ý nghĩa. 91. Đời người như bóng mây trôi, hãy sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Cuộc đời ngắn ngủi, nhanh như mây bay. Sống vội vã trong tham vọng chỉ khiến ta bỏ lỡ hiện tại. Hãy trân quý từng giây phút đang trôi qua. 92. Người có lòng từ bi đi đến đâu cũng mang lại ánh sáng. Từ bi là nguồn năng lượng ấm áp. Dù chỉ hiện diện thôi, người có lòng từ cũng lan tỏa sự bình yên, làm dịu đi bao căng thẳng quanh mình. 93. Khi tâm sáng, đường đi nào cũng thấy rõ ràng. Tâm sáng là ngọn đèn soi đường. Người có trí tuệ và lòng trong sáng sẽ không sợ lạc lối, vì bất cứ nơi đâu họ cũng tìm được hướng đi đúng. 94. Đừng mong thế giới không còn sóng gió, hãy học cách chèo thuyền trong bão tố. Sóng gió là lẽ thường của cuộc sống. Điều quan trọng không phải là mong bão ngừng, mà là học cách vững vàng vượt qua nó. 95. Người buông bỏ hận thù mới có thể nắm lấy hạnh phúc. Hận thù giống như gánh đá nặng trên vai. Chỉ khi ta buông xuống, đôi tay mới có thể đón nhận yêu thương và niềm vui. 96. Đừng xem nhẹ lời hứa, vì niềm tin một khi gãy vỡ khó hàn gắn. Lời hứa là sợi dây nối giữa hai tâm hồn. Khi giữ được lời hứa, ta giữ được niềm tin, thứ quý hơn cả vàng bạc. 97. Người biết tri ân luôn được bình an, vì họ thấy điều gì cũng đáng quý. Biết ơn biến mọi thứ thành đủ đầy. Người sống với tâm tri ân thì dù ít vẫn thấy nhiều, dù khó vẫn thấy an. 98. Khi sống chân thật, bạn không cần sợ hãi bất cứ ai.
Người gian dối luôn lo sợ bị vạch trần. Người chân thật thì lòng thanh thản, đi đến đâu cũng tự tin và được người khác tin tưởng. 99. Đời người ngắn ngủi, hãy để lại dấu ấn bằng lòng từ và hành thiện. Của cải, danh vọng rồi cũng mất, chỉ có những điều thiện ta làm cho đời mới còn mãi trong ký ức người khác. 100. Niết bàn không ở đâu xa, mà ở trong tâm biết yêu thương và an trú hiện tại. Niết bàn không phải cõi nào xa vời, khi ta biết buông bỏ khổ đau, sống với tình thương và chánh niệm, thì ngay giây phút này chính là Niết bàn. Cuộc sống là một hành trình đầy biến động, nơi niềm vui và nỗi buồn luôn xen lẫn. 100 lời vàng Phật dạy này không chỉ là những câu chữ, mà là những kim chỉ nam sống động, nhắc nhở chúng ta biết trân trọng hiện tại, không mãi miết chạy theo quá khứ hay tương lai. Biết buông bỏ hận thù, sân giận và tham lam, để tâm hồn luôn tự do và thanh thản. Biết gieo hạt thiện, sống từ bi và khiêm nhường, vì chính hành động thiện lành hôm nay sẽ mang lại hạnh phúc lâu dài. Biết yêu thương và tha thứ, vì tình thương và sự tha thứ là chìa khóa mở cánh cửa bình an. Mỗi câu trong 100 lời vàng là một viên gạch xây dựng hạnh phúc, một lời nhắc nhở rằng hạnh phúc và an lạc không ở đâu xa, mà luôn bắt đầu từ chính tâm mình. Khi ta sống theo những lời dạy này, từng hơi thở, từng hành động đều trở thành niềm vui, từng bước đi trở thành một hành trình ý nghĩa. Hãy để tâm từ bi dẫn lối, trí tuệ soi đường, để mỗi ngày trôi qua đều là một ngày đáng sống, một ngày gieo hạt thiện, và một ngày ta cảm nhận được sự kỳ diệu của cuộc đời. Hãy nhớ rằng Niết bàn không ở đâu xa, nó luôn hiện hữu trong chính trái tim biết yêu thương và an trú hiện tại. Chúng ta không cần chờ đợi điều gì vĩ đại. Ngay từ hôm nay, hãy bắt đầu gieo những hạt giống tốt, sống tử tế, sống yêu thương và nhận về niềm an lạc sâu sắc.